Sáng thế ký chương 36. Dòng dõi của Ê-sao. Đây là dòng dõi của Ê-sao, tức là Ê-đôm vậy. Ê-sao cưới các vợ trong bọn con gái xứ Ca-na-an là Ada, con gái Ê-lôn, người Hê-tít, Ô-hô-li-ba-ma, con gái Ana, cháu ngoại của Si-bê-ôn, người Hê-vít, cùng Bách-mát, con gái Ích-ma-ơn và là em gái của Nê-ba-dốt. Ada sanh Ê-li-pha cho Ê-sao, Bách-mát sanh Rê-u-ơn, còn Ô-hô-li-ba-ma sanh Rê-úc, Gia-lam và Cô-ra. Ấy đó là các con trai của Ê-sao sanh tại xứ Ca-na-an. Ê-sao ở tại núi Sê-i-rơ. Ê-sao dẫn các vợ, con trai, con gái mình, mọi người nhà, các bầy chiên, lục súc và tài vật mình đã gây dựng tại xứ Ca-na-an, dời qua xứ khác, cách xa Gia-cốp, em mình. Và vì cớ hai anh em của cải nhiều, bầy súc vật đông, xứ đương kiều ngụ không đủ đất dùng nữa, nên ở chung nhau chẳng được. Vậy, Ê-sao, tức là Ê-đôm, ở trên núi Sê-i-rơ. Đây là dòng dõi Ê-sao, tổ phụ dân Ê-đôm, ở trên núi Sê-i-rơ. Dòng dõi của các con Ê-sao. Đây là tên các con Ê-sao: Ada, vợ người, sanh Ê-li-pha, Bách-mát, cũng vợ người, sanh Rê-u-ơn. Con trai của Ê-li-pha là Thê-ma, Ô-ma, Sê-phô, Ga-tham và Kê-na. Thim-na, vợ lẽ Ê-li-pha, con trai của Ê-sao, sanh A-ma-lát cho người. Đó là cháu của Ada, vợ Ê-sao. Còn đây là con trai của Rê-u-ơn, Na-hát, Sê-rách, Sa-ma và Mít-sa. Ấy là các cháu của Bát-mát, cũng vợ Ê-sao. Và mấy người này là con trai của Ô-hô-li-ba-ma, vợ của Ê-sao, con gái Ana, cháu ngoại của Si-bê-ôn. Nàng sanh cho Ê-sao, Rê-úc, Gia-lam và Cô-ra. Đây là các trưởng tộc trong vòng con cháu Ê-sao. Các con trai Ê-li-pha, con trưởng nam của Ê-sao là trưởng tộc Thê-man, trưởng tộc Ô-ma, trưởng tộc Sê-phô, trưởng tộc Kê-na, trưởng tộc Cô-ra, trưởng tộc Ga-tham và trưởng tộc A-ma-lét. Đó là các trưởng tộc do nơi Ê-li-pha sanh tại xứ Ê-đôm và là các cháu của Ada. Đây là các con trai của Rê-u-ơn, con Ê-sao, trưởng tộc Na-hát, trưởng tộc Sê-rách, trưởng tộc Sa-ma và trưởng tộc Mít-sa. Đó là các trưởng tộc do nơi Rê-u-ơn sanh ra tại xứ Ê-đôm và là các cháu của Bách-mát. Đây là các con trai của Ô-hô-li-ba-ma, vợ Ê-sao, trưởng tộc Rê-úc, trưởng tộc Gia-lam và trưởng tộc Cô-ra. Đó là mấy trưởng tộc do Ô-li-hi-ba-ma, vợ Ê-sao, con gái của Ana sanh ra. Ấy là các con trai của Ê-sao, tức là Ê-đôm, và đó là mấy trưởng tộc của họ. Các con trai của Sê-i-rơ. Đây là các con trai của Sê-i-rơ, người Hô-rít, thở xưa, ở tại xứ đó: Lô-thang, Sô-banh, Si-bê-ôn, Ana, Đi-sôn, Ép-se và Đi-sang. Đó là mấy con trai của Sê-i-rơ, trưởng tộc dân Hô-rít, ở tại xứ Ê-đôm. Các con trai của Lô-thang là Hô-ri và Hê-man, còn Thim-na là em gái Lô-thang. Đây là các con trai của Sô-banh, Anh-vang, Ma-na-hát, Ê-banh, Sê-phô và Ô-nam. Đây là các con trai của Si-bê-ôn, Ai-gia và Ana. Ấy là Ana có tìm đặng suối nước sôi nơi đồng vắng trong khi chăn lừa cho Si-bê-ôn, cha nàng. Đây là con gái của Ana, Đi-sôn và Ô-hô-li-ba-ma, con gái người. Đây là con trai của Đi-sôn, Hem-đan, Ết-ban, Dít-rang và Kê-rang. Đây là con trai của Ét-se, Binh-han, Sa-van và A-can. Đây là con trai của Đi-sang, Úc-sơ và A-rang. Còn đây là các trưởng tộc dân Hô-rít: trưởng tộc Lô-thang, trưởng tộc Sô-banh, trưởng tộc Si-bê-ôn, trưởng tộc Ana, trưởng tộc Đi-sôn, trưởng tộc Ét-se và trưởng tộc Đi-sang. Đó là các trưởng tộc của dân Hô-rít ở tại xứ Sê-i-rơ. Các vua xứ Ê-đôm. Trước khi dân Israel chưa có một vua nào cai trị, thì đây là các vua trị vì xứ Ê-đôm. Bê-la, con trai Bê-ô, trị vì xứ Ê-đôm, tên thành người là Đin-ha-ba. Vua Bê-la băng Dô-báp, con trai Sê-rách, người Bốt ra lên kế vị. Vua Dô-báp băng Hu-sam, người xứ Thê-man, lên kế vị.
Vua Husam băng Hadad, con trai Bedad, lên kế vị. Ấy là vua này đánh thắng dân Madian tại đồng Moab và tên thành người là Avid. Vua Hadad băng Samla, người Mereka, lên kế vị. Vua Samla băng Sauler, người Rehoboth, ở trên mé sông, lên kế vị. Vua Sauler băng Ba Anh Hanan, con trai Ạc Bồ, lên kế vị. Vua Ba Anh Hanan băng Hada lên kế vị. Tên thành người là Ba U, vợ người là Mehetabeen, con gái của Margaret, cháu ngoại của Mesahab. Đây là các trưởng tộc do nơi Esau sanh ra, kể theo chi tộc, địa hạt và tên mình. Trưởng tộc Thimna, trưởng tộc Anva, trưởng tộc Zehet, trưởng tộc Oholibama, trưởng tộc Ela, trưởng tộc Phinon, trưởng tộc Kena, trưởng tộc Theman, trưởng tộc Mepsa, trưởng tộc Madian và trưởng tộc Iram. Đó là các trưởng tộc của Edom, tùy theo nhà ở trong xứ của họ. Tổ phụ của dân Edom là Sáng Thế Ký chương 37, Joseph và các anh người. Jacob ở tại xứ của cha mình đã kiều ngụ là xứ Canaan. Đây là chuyện dòng dõi của Jacob. Joseph tuổi 17 chăn chiên với các anh mình. Người đi kết bạn cùng con của Bila và con của Sinba, hai vợ cha mình. Joseph thuật lại với cha các chuyện xấu của họ nói. Vả, Israel thương yêu Joseph hơn những con trai khác, vì là con muộn mình, nên mai cho chàng một cái áo dài, có nhiều sắc. Các anh thấy cha thương Joseph hơn bọn mình, bèn sanh lòng, ganh ghét, chẳng có thể lấy lời tử tế, nói cùng chàng được. Chim bao của Joseph. Joseph có nằm chim bao, thuật lại cho các anh mình nghe, họ càng thêm ganh ghét nữa. Người nói rằng, tôi có điềm chim bao, xin các anh hãy nghe tôi thuật. Chúng ta đương ở ngoài đồng bó lúa. Này, bó lúa tôi đứng dựng lên, còn bó lúa của các anh đều đến ở chung quanh, sắp mình xuống trước bó lúa tôi. Các anh người bèn đáp rằng, vậy mày sẽ cai trị chúng ta sao? Mày sẽ hành quyền trên chúng ta sao? Họ càng ganh ghét hơn nữa vì điềm chim bao và lời nói của cha. Joseph lại nằm chim bao nữa, thuật cùng các anh mình rằng, tôi còn có một điềm chim bao nữa. Này, mặt trời, mặt trăng và 11 ngôi sao đều sắp mình xuống trước mặt tôi. Chàng thuật chim bao đó lại cho cha và các anh mình nghe. Nhưng cha chàng quở mà hỏi rằng, điềm chim bao của mày đó có nghĩa chi? Có phải tao, mẹ và các anh mày đều phải đến sắp mình xuống đất trước mặt mày chăng? Các anh lấy làm ganh ghét chàng, còn cha lại ghi nhớ lấy điều đó. Joseph bị các anh mình quăng xuống hố. Các anh chàng đi chăn chiên của cha tại Sichem. Israel nói cùng Joseph rằng, các anh con có chăn bầy chiên tại Sichem chăng? Lại đây, cha sai con đi đến chúng nó. Joseph đáp rằng, có con đây. Israel biểu rằng, con hãy đi, đem xem thử các anh con ra sao và các bầy chiên thể nào, rồi đem tin về cho cha hay. Vậy, từ trũng Hebron, người sai Joseph đi đến Sichem. Có một người gặp chàng đi lạc trong đồng ruộng, liền hỏi và nói cùng chàng rằng, ngươi tìm chi? Đáp rằng, tôi tìm các anh tôi, xin hãy chỉ giúp tôi, họ chăn bầy chiên nơi nào. Người nói, các anh ngươi ở đây đi rồi, vì tôi có nghe họ nói rằng, ta sẽ đi đến đô Tai-in. Vậy, Joseph đi tìm các anh mình, gặp được tại đô Tai-in. Các anh thấy chàng đi ở đằng xa, chưa đến gần, thì đã lập mưu để giết chàng. Chúng bèn nói nhau rằng, kìa, thằng nằm mộng đến kia. Bây giờ, nào, chúng ta hãy giết nó đi, quăng xuống một cái hố nước nào đó. Đoạn, ta sẽ nói rằng, nó đã bị thú rừng xé ăn, rồi sẽ xem các điềm chim bao của nó ra sao. Reuben nghe qua lời đó, liền giải cứu chàng ra khỏi tay các anh mà rằng, chúng ta đừng giết chết nó. Lại tiếp, chúng ta chớ nên làm đổ máu ra, hãy liệng nó trong một cái hố nước nơi đồng vắng kia, và đừng tra tay vào mình nó. Người nói vậy, có ý muốn giải cứu chàng khỏi tay họ, để trả chàng về cùng cha mình. Vừa khi Joseph đến gần các anh, họ bèn lột áo chàng là áo có nhiều sắc đương mặc trong mình, rồi bắt chàng đem quăng trong hố nước. Vả, hố khô cạn, chẳng có nước. Joseph bị bán cho dân Ismael đem qua Egypto. Đoạn, họ ngồi lại ăn, nhướng mắt lên, chợt thấy một đoàn dân Ismael ở phía Galaad đi đến.
Trên lưng lạc đà họ chở đầy thuốc thơm, nhũ hương và một dược, đường đem đi đến xứ Ai-Cập. Juda bèn nói cùng các anh em mình rằng, giết em ta mà giấu máu nó, có dùng cho ta được việc chi? Hè, hãy đem bán nó cho dân Ismael và đừng tra tay vào mình nó, vì nó là em, là cốt nhục của chúng ta. Các anh em đều nghe theo lời người nói. Và khi những lái buôn Madian đi ngang qua, các anh kéo Joseph lên khỏi hố nước, rồi bán chàng giá 20 miếng bạc cho dân Ismael đem qua xứ Ai-Cập. Ruben trở lại hố, thấy Joseph đâu mất rồi, bèn xé áo mình, trở lại nơi các em mình mà nói rằng, ôi, đứa trẻ đâu mất rồi, còn tôi sẽ đi đâu? Jacob khóc, tưởng con trai út mình đã chết thiệt. Các anh giết một con dê đực, rồi lấy áo Joseph nhúng vào trong máu, đoạn gửi cái áo nhiều sắc đó đem về cho cha mình và dặn rằng, đây là vật chúng tôi đã kiếm được, vậy xin hãy nhìn coi có phải áo của con trai cha chăng? Jacob nhìn và nói rằng, ấy là áo của con trai ta đó, một thứ dữ đã cấu xé nó rồi. Quả thật, Joseph đã bị phân thây rồi. Người xé quần áo mình ra, lấy bao quấn ngang hông và để tang lâu ngày cho con trai mình. Hết thảy con trai, con gái hiệp lại an ủi người nhưng không chịu, bèn nói rằng, ta để tang luôn xuống chốn âm phủ cùng con ta. Ấy đó, cha Joseph khóc than chàng như vậy. Các lái buôn Madian đem Joseph đến xứ Ai-Cập bán cho Phô-ti-pha, quan thị vệ của Pha. Sáng thế ký chương 38. Juda và nàng Tama dâu mình. Trong lúc đó, Juda lìa xa các anh em mình, đến ở cùng một người Adulam tên là Hira. Tại đó, Juda thấy con gái của một người Canaan tên là Sua, bèn cưới làm vợ và ăn ở cùng nàng. Nàng thọ thai, sanh được một con trai, đặt tên là Er. Nàng thọ thai nữa, sanh được một con trai, đặt tên là Onan. Lại sanh thêm một con trai, đặt tên là Sela. Và lúc vợ sanh sản thì Juda ngụ tại Kê-shíp. Juda cưới cho Er, con trưởng nam, một người vợ tên là Tama. Nhưng Er độc ác trước mặt Đức Giê-hô-va nên ngài giết người đi. Juda bèn biểu Onan rằng, con hãy lại gần vợ anh con, kết bạn cùng nàng như em chồng, đặng nói dối cho anh. Onan biết rằng dòng dõi này sẽ chẳng thuộc về mình, nên đương khi đến cùng nàng thì làm rơi rớt xuống đất để đừng sanh dòng dõi cho anh. Nhưng điều người làm vậy không đẹp lòng Đức Giê-hô-va, nên ngài cũng giết người luôn đi. Đoạn Juda biểu Tama dâu mình rằng, hãy về ở quá bên nhà cha con, cho đến chừng nào Sela, con trai cha, sẽ trở nên khôn lớn. Vì người nói rằng, chúng ta hãy coi chừng, e khi nó cũng chết như hai anh nó chăng. Tama bèn đi về ở nhà cha mình. Ngày qua tháng lại, con gái của Sua, vợ Juda, qua đời. Khi đã nguôi lòng, thì Juda đi cùng bạn là Hira, người Adulam, lên đến nơi mấy thợ hớt lông chiên mình tại Thimna. Người ta cho nàng Tama hay điều đó mà rằng, này, ông gia ngươi, đi lên Thimna đặng hớt lông chiên. Nàng bèn cởi áo quá bụa mình ra, lấy lúp che mặt và bao phủ mình lại, rồi ngồi trước cửa thành Enaim, bên con đường đi về Thimna. Làm vậy là vì nàng đã thấy Sela khôn lớn rồi, nhưng họ không gả mình cho chàng làm vợ. Juda thấy nàng cho là một kỵ nữ vì nàng che mặt, bèn lại gần mà nói rằng, hãy cho ta đến cùng nàng, vì cớ người không biết nàng là dâu mình. Nàng đáp rằng, người sẽ cho tôi món chi đặng đi đến cùng tôi? Đáp rằng, ta sẽ gửi cho nàng một con dê con của bầy ta. Nàng hỏi, người sẽ cho tôi một của chi làm tin, cho đến chừng nào sẽ gửi con dê? Đáp rằng, ta sẽ cho nàng của chi làm tin bây giờ. Nàng đáp, con dấu, dây và cây gậy của người đương cầm nơi tai. Người liền cho đi lại cùng nàng. Nàng thọ thai vì người vậy. Đoạn, nàng đứng dậy mà đi, cởi lúp ra và mặc quần áo quá bụa lại. Juda cậy bạn Aludam mình đem cho con dê con, đặt chuột mấy vật tin nơi tai người đàn bà này, nhưng tìm nàng chẳng thấy.
Bạn bèn hỏi dân tại nơi nàng ở rằng, người kỹ nữ khi trước ở ngoài đường nơi cửa thành Enaim đâu rồi? Họ đáp rằng, ở đây chẳng có một kỹ nữ nào hết. Bạn bèn trở về Juda mà rằng, tôi kiếm nàng không đặng. Và dân nơi đó có nói, ở đây chẳng có một kỹ nữ nào. Juda rằng, này, tôi đã gửi dê con đến mà bạn tìm chẳng thấy nàng. Vậy, để cho nàng giữ lấy của tin đó, chẳng nên gây điều nhơ nhuốc cho chúng ta. Cách chừng 3 tháng sau, người ta có học lại cùng Juda rằng, Tama, con dâu ngươi, đã làm kỹ nữ, và vì nông nổi đó, nàng đã hoang thai. Juda đáp, hãy đem nó ra thiêu đi. Đương khi người ta đem nàng ra, thì nàng sai đến nói cùng ông gia rằng, xin cha hãy nhìn lại con dấu, dây và gậy này là của ai? Tôi thọ thai nơi người mà có các vật này. Juda nhìn biết mấy món đó, bèn nói rằng, nàng phải hơn ta, vì ta không đưa Sela, con trai ta cho nàng. Đoạn, người không ăn ở cùng nàng nữa. Đến kỳ sanh nở, này trong bụng nàng có thai đôi, đương lúc sanh nở, một trong hai đứa đưa tay ra trước, bà mụ bắt lấy tay buộc một sợi chỉ điều và nói rằng đứa này ra trước. Nhưng nó rút tay vào, thì đây, anh nó lại ra. Bà mụ nói rằng, mày tông rách đường này, họ đặt tên là Phares. Kế, em nó ra sao, là đứa nơi tay có sự chỉ điều, và họ đặt tên là Sê-rách. Sáng thế ký, chương 39. Joseph ngụ tại xứ Ai-Cập. Và Joseph bị đem qua xứ Ai-Cập, thì Phô-ti-pha, người bổn xứ, làm quan thị vệ của Pharaon, mua chàng nơi tay dân Isma-ên đã dẫn đến. Joseph ở trong nhà chủ mình, là người Ai-Cập, được Đức Giê-hô-va phù hộ nên thạnh lợi luôn. Chủ thấy Đức Giê-hô-va phù hộ chàng và xui cho mọi việc chi chàng lãnh làm nơi tay đều được thịnh vượng. Vậy, Joseph được ơn trước mặt chủ mình, chủ cắt chàng hầu việc, đặng cai quản cửa nhà và phó của cải mình cho chàng hết. Từ khi người đặt Joseph cai quản cửa nhà cùng hết thải của cải mình rồi, thì Đức Giê-hô-va vì Joseph ban phước cho nhà người. Sự ban phước của Đức Giê-hô-va bủa khắp mọi vật của người làm chủ, hoặc trong nhà, hoặc ngoài đồng. Người giao hết của cải mình cho Joseph coi sóc, chẳng lo đến việc nào nữa, trừ ra các phần vật thực của mình ăn mà thôi. Và Joseph hình dung đẹp đẽ, mặt mày tốt tươi. Joseph bị tù. Sau các việc này, vợ chủ đưa mắt cùng Joseph mà nói rằng, hãy lại nằm cùng ta. Chàng từ chối và đáp rằng, chủ đã giao nơi tay tôi mọi vật của người. Và này, chủ chẳng lo biết đến việc chi trong nhà nữa. Trong nhà này chẳng ai lớn hơn tôi, và chủ cũng không cấm chi tôi, trừ ra một mình ngươi, vì là vợ của chủ tôi. Thế nào tôi dám làm điều đại ác dường ấy mà phạm tội cùng Đức Chúa Trời sao? Thường ngày, người dỗ dành mặc dầu, thì Joseph chẳng khứng nghe lời dụ dỗ, nằm cùng hay là ở cùng người chút nào. Một ngày kia, Joseph vào nhà đặng làm công việc, và chẳng có người nhà nào ở đó, thì người bèn nắm áo chàng mà rằng, hãy nằm cùng ta. Nhưng chàng liền tuột áo để lại trong tay người mà chạy trốn ra ngoài. Khi người thấy áo còn lại nơi tay mình, và chàng đã chạy trốn ra ngoài như vậy, bèn gọi người nhà mà nói rằng, bây coi, họ khéo đem vào nhà một thằng Hê-bơ-rơ để chọc ghẹo ta. Nó lại gần toan nằm cùng ta, nhưng ta la lớn lên. Vừa khi nó nghe ta cất tiếng la, thì tuột áo lại bên ta, chạy trốn ra ngoài. Người bèn để áo của Joseph bên mình, đợi khi chủ về nhà. Học lại cùng chủ y như lời trước, rằng thằng nô lệ Hê-bơ-rơ mà ông khéo đem về nhà đã đến gần đặng chọc ghẹo tôi. Nhưng khi tôi cất tiếng la lên, nó tuột áo lại bên tôi rồi chạy trốn ra ngoài. Vừa khi chủ của Joseph nghe lời vợ nói rằng đó là kẻ nô lệ ông làm điều như vậy, thì nổi giận phừng phừng, bèn bắt chàng đem bỏ vô tù, là nơi cầm các kẻ phạm tội của vua. Vậy
chàng ở tù tại đó. Đức Giê-hô-va phù hộ Joseph và tỏ lòng nhân từ cùng chàng, làm cho được ơn trước mặt chủ ngục. Chủ ngục giao hết các kẻ tù trong tay Joseph, chẳng việc chi làm qua khỏi được chàng. Chủ ngục chẳng sót lại những việc đã ở nơi tay Joseph, vì có Đức Giê-hô-va phù hộ chàng, xui cho việc chi chàng làm cũng được. Sáng thế ký chương 40. Joseph bàn mộng cho quan tự chánh và quan thượng thiện của Pharaon. Mấy việc này qua rồi, sải có quan tự chánh và quan thượng thiện của vua Ê-díp-tô phạm đến Chúa mình. Pharaon nổi giận cùng hai quan mình là tự chánh và thượng thiện, bèn đem họ cầm ngục tại dinh quan thị vệ, là nơi đương cầm Joseph. Quan thị vệ cách phần Joseph hầu việc hai quan đó, họ bị ngồi ngục một ít lâu. Cùng trong một đêm, quan tự chánh và quan thượng thiện của vua Ê-díp-tô đương bị cầm ngục, thấy một điềm chim bao, mỗi người một chim bao, và mỗi chim bao có ý nghĩa rõ ràng. Sáng mai, Joseph đến cùng họ, nhìn thấy sắc buồn bực, bèn hỏi rằng: ngày nay, sao hai quan có sắc mặt âu sầu vậy? Đáp rằng: chúng tôi có thấy một điềm chim bao mà không ai bàn giùm. Joseph rằng: sự bàn chim bao há chẳng do nơi Đức Chúa Trời ư? Xin hãy thuật lại điềm chim bao của hai quan cho tôi nghe đi. Quan tự chánh thuật điềm chim bao mình lại cho Joseph mà rằng: trong chim bao, tôi thấy một gốc nho ở trước mặt tôi. Gốc nho đó lại có 3 nhành, dường như thấy nhành nảy chồi, trổ bông, chùm có trái chín thì phải. Tay tôi đương cầm cái chén của Pharaon, tôi hái nho đó, ép nước nho vào, rồi dâng tủ bôi vào tay Pharaon. Joseph nói: ý nghĩa chim bao đó là thế này: 3 nhành nho, tức là 3 ngày. Trong 3 ngày nữa, Pharaon sẽ tha quan ra khỏi ngục, phục chức lại. Quan sẽ dâng cái chén của Pharaon vào tay người như cũ, như khi còn làm chức tự chánh. Xong, khi quan được hưởng lộc lại rồi, xin nhớ đến tôi, làm ơn tâu cùng Pharaon về nỗi tôi và đem tôi ra khỏi chốn này, vì tôi bị người ta bắt đem ra khỏi xứ của người Hê-bơ-rơ, và tại đây tôi cũng chẳng có làm tội gì mà bị cầm nơi lao lung này. Quan thượng thiện thấy Joseph bàn mộng được tốt, bèn nói: còn trong điềm chim bao của tôi đây, tôi đội 3 giỏ bánh trắng trên đầu. Trong giỏ cao hơn hết, có đủ món thực vật của thợ làm bánh hấp cho Pharaon. Chim đáp vào giỏ trên đầu tôi, ăn các món đó. Joseph đáp rằng: ý nghĩa chim bao này là 3 giỏ, tức là 3 ngày. Trong 3 ngày nữa, Pharaon sẽ xử trảm quan, sai đem treo lên cây cho chim chóc ăn thịt quan vậy. Đến ngày thứ 3 là ngày sinh nhật của Pharaon, người bèn bài tiệc đãi cả quần thần và tha quan tự chánh cùng quan thượng thiện ra khỏi ngục. Pharaon phục chức quan tự chánh lại như xưa, đặng quan này dâng tửu bôi vào tay mình, nhưng lại hạ lệnh đem treo quan thượng thiện y như lời Joseph đã bàn ra. Đoạn quan tự chánh chẳng còn nhớ đến Joseph nữa, quên người.